đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Liên, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Ngày hôm nay tất cả những tiết mục của các bạn sẽ là những màn thi đấu của những quán quân ạ. Và đây chính là giây phút quyết định. Các captain đưa ra một cái tên duy nhất bước vào đêm chung kết của Street Dance Việt Nam. Tất cả những tuyển thủ còn lại, họ sẽ có thêm một cơ hội nữa để tái sinh ở vòng Seven to Smoke. Đây là một trận chiến một mất một còn. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Miranda, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Hey, đây chính là nhảy đường phố, vì bản thân mà nhảy không cần phép, không cần giả cool. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Đây chính là nhảy đường phố. Đây chính là nhảy đường phố Street Dance Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã trở lại với Street Dance Việt Nam. Đây chính là nhảy đường phố, chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty On thực hiện, được phát sóng định kỳ vào 21 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Và đây là đêm bán kết của Street Dance Việt Nam, là nơi mà họ sẽ tiếp tục đến với những thử thách mới để chinh phục những thứ mà chưa bao giờ mình trải qua. Với đêm bán kết này thì không biết là hiện nay sự chuẩn bị của các đội ra sao rồi? Em nghĩ là tới vòng bán kết thì toàn những tuyển thủ xuất sắc thôi. Ngày hôm nay tất cả những tiết mục của các bạn sẽ là những màn thi đấu của những quán quân ạ. Đạo Anh. Đến vòng bán kết này thì em chỉ mong là mọi người hãy lên sân khấu với một cái tinh thần là những người nghệ sĩ trình diễn, nhiều hơn là đi lên đây để thi đấu. Các tuyển thủ của em ai cũng bị chấn thương hết rồi. Cái chỉ chúc cho tất cả các tuyển thủ có nhiều sức khỏe để cống hiến hết mình cho Street Dance Việt Nam. Mời Trọng Hiếu. Hiếu rất là phấn khởi xem được những cái màn trình diễn, những cái nghệ thuật rất là cao và rất là hấp dẫn. Và Hiếu chỉ chúc tất cả mọi người tuyển thủ ngày hôm nay tận hưởng cái khoảnh khắc trên sân khấu ạ. Tôi thì chỉ nhắc các bạn trẻ như thế này thôi. Các bạn bỏ ra gần một thập kỷ, thậm chí hơn để luyện tập, và các bạn chỉ có khoảng 3 phút trên sân khấu. Các bạn làm gì làm? Thưa quý vị, ngày hôm nay ở vòng thi bán kết này, chúng tôi sẽ mời về đây những vũ sư, những biên đạo thuộc hàng top của Việt Nam để biên đạo cho các bạn ấy ở 4 lĩnh vực mới, đó là jazz, đương đại, dân gian và dance sport. Và dĩ nhiên là những người về b-boy, popping, mọi thứ, những cái điều mà nó cực kỳ là trái khuấy nó sẽ diễn ra trên sân khấu này. Họ sẽ phải biến bản thân mình thành một cái cá thể khác, mang một năng lượng khác, với một cái ngôn ngữ khác, hoàn toàn khác so với những gì mà họ đã theo đuổi từ trước đến giờ. Mình là Minh Quang và mình đến từ kênh 14.vn. Thách thức của các bạn trong ngày hôm nay đó chính là việc mà các bạn thể hiện được cái tinh thần của cái bộ môn nhảy mới không phải là sở trường của mình. Thì mình sẽ chấm cái tinh thần chứ mình sẽ không, tất nhiên là sẽ không đi vào những cái tiểu tiết nhiều. Xin chào mọi người, mình là Phương Trúc, mình là chủ mục Lifestyle của trang tin điện tử BZ. Tiêu chí của mình khi đến với vòng chấm thi hôm nay là các bạn phải nhảy đúng chủ đề. Sau đó là những cách bạn chọn nhạc này nọ các kiểu và cảm xúc của các bạn đặt vào cái bài thi của các bạn. Mình tên là Phương Anh, mọi người có thể gọi mình là Lu. Hiện tại thì mình đang hoạt động trong nhóm FED, thể loại chính của mình là Choreography. Mình là Kiều Linh và mình đến từ FED Crew. Mình đang theo thể loại Choreography. Mình sẽ dựa trên 3 tiêu chí chính, đấy là phần âm nhạc, thứ hai là cảm xúc, thứ ba là nội dung của bài. Mình mong muốn là mình sẽ nhìn thấy một hình ảnh mới của các bạn mà vẫn không mất đi cái chất riêng của mỗi người. Sau 4 thể loại được biểu diễn thì đội nào có điểm số cao nhất sẽ ưu tiên được là đội có quyền duy nhất được giữ 2 tuyển thủ trong team của mình. Tất cả còn lại đều phải loại. Còn những đội còn lại thì chỉ được giữ đúng 1 tuyển thủ mà thôi. Và trong trường hợp 4 đội hòa nhau thì còn tệ hơn nữa. Mỗi một đội
chỉ được giữ đúng một tuyển thủ còn lại không được vào. Tất cả những tuyển thủ còn lại họ sẽ có thêm một cơ hội nữa để tái sinh ở vòng Seven to Smoke. Thật ra từ đầu đến giờ thì Street Dance Việt Nam cái việc loại người nó rất là kinh khủng. Mình phải thắng 2 trận liên tiếp này để mình giành 2 vé cho 2 cái thành viên xứng đáng nhất bước vào thẳng chung kết, Hoàng Đại và Mini Phantom. Còn mình sẽ giành chiếc vé Seven to Smoke để vào chung kết gặp anh em. Lúc đấy bọn mình không nghĩ nhiều nữa, kệ và mình tận hưởng nhiều hơn. Mình ở trong cái bài nhảy nhiều hơn là mình ở trong cái cuộc thi. Và chắc chắn ngày hôm nay mình sẽ lột xác hoàn toàn, sẽ là người xuất sắc giành chiếc vé vào đêm chung kết. Thưa quý vị, đây là một trận chiến một mất một còn, đúng nghĩa với tên gọi của nó. Hy vọng là 4 team giữ vững tinh thần và chiến thôi. Ở vòng thi bán kết, tất cả những tuyển thủ còn lại sẽ kết hợp với những vũ công All Star, là những vũ sư hàng đầu của những thể loại nhảy, đó là jazz, đương đại, dân gian và dance sport. Yes. Chúng ta có 8 cái chai ở mỗi một bên. Trong này là một thể loại. Dĩ nhiên Team K sẽ phải bốc 2 chai cùng cái mâm này để đảm bảo rằng là Team K sẽ đấu 2 thể loại khác nhau. Và sau đó tất cả những người bốc cùng thể loại sẽ trở thành đối thủ của nhau. Chúng ta sẽ quay chai để ưu tiên quyền bốc thăm. Bảo Anh sẽ được chọn đầu tiên. Tiếp theo là K Trần. Tiếp theo là Chipu và cuối cùng là Trọng Hiếu. Mời Bảo Anh chọn 2 chai trên cùng một mâm để đảm bảo là team Bảo Anh sẽ thi đấu 2 thể loại khác nhau. Thể loại đầu tiên mà team Bảo Anh phải đối diện là Jazz. Xin mời K Trần. Thể loại đầu tiên mà Team K sẽ phải đối diện là Dance Sport. Wow. Mời Chipu. Thể loại của Team Chipu sẽ đối diện là dân gian. Mời Trọng Hiếu. Yes. Thể loại của Team Trọng Hiếu là đương đại. Trước đây là Hiếu có hỏi Hoàng Đại, Bibera 2 và Mini Phantom là mọi người muốn nhảy thể loại gì thì mọi người bảo là đương đại. Thế là trong đầu của Hiếu là Hiếu luôn bắn cái thông tin cho vũ trụ là vũ trụ ơi, con xin vũ trụ cho con xin được đương đại. Lấy cái chai đó mở ra, đó là đương đại. Vũ trụ đã nghe con ạ, và cảm ơn vũ trụ nhiều ạ, con yêu vũ trụ rất là nhiều. Cá nhân Quân thì Quân muốn mình sẽ vào thể loại sở trường mà mình làm tốt nhất, đó chính là đương đại. Ngoài ra thì 3 thể loại còn lại thì mình cũng cân được hết, mình không sợ đâu. Mời Bảo Anh round 2. Thể loại thứ hai mà team Bảo Anh phải đối diện là Dance Sport. Và team Bảo Anh sẽ đối đầu với team K Trần ở thể loại này. Mời K. Thể loại thứ hai của team K là Jazz. Và cũng đấu với Bảo Anh. Như vậy đây là cặp đấu truyền kiếp của nhau ạ. Còn nói gì nữa. Của Chipu là đương đại và dĩ nhiên còn lại của Trọng Hiếu là dân gian. Và team Trọng Hiếu và Chipu sẽ đối đầu nhau ở vòng thi bán kết. Lại quay lại. Mình cũng chẳng có nghĩ đến cái chuyện gì nữa là ok mình muốn cái gì, tại vì là cái gì tới thì mình phải chơi thôi. Chi biết rằng là những tuyển thủ tiếp tục đi vào vòng bán kết của team anh Hiếu rất mạnh, nhưng các tuyển thủ của Chi mạnh hơn. Bất kỳ thể loại nào thì team Chipu cũng sẽ chiến thôi. Lại gặp Hiếu rồi.
Bảo Anh thấy sao? Dạ em thấy tới khúc này là tới khúc vui rồi đó. Nên là cỡ nào thì cũng chơi thôi các bạn nhỉ. Kiểu đối thủ truyền kiếp truyền kỳ, chưa bao giờ dừng lại. Dạ thì em không nghĩ Bảo Anh lại là tiếp tục là đối thủ của đội em. Thì đội em vẫn vậy, ngã ở đâu đứng dậy chỗ đó. Và bây giờ sẽ là lúc team của Cây phục thù. Trọng Hiếu có hài lòng với kết quả mình chọn không? Hiếu cảm thấy quay lại cho nhà Hiếu một cơ hội thêm nữa để chiến thắng nhà Chipu ạ. Chipu có nghĩ đó là lời thách thức không nhỉ? Có vẻ như là anh Hiếu thủ rất là dai. Tại vì vòng nước kia ngã hơi đau anh Hiếu nhỉ? Quá đau. (25/47) nghiêng về team Chipu. Xin chúc mừng. Nhưng mà đến cái vòng này thì team Chipu cũng đã rút được rất nhiều kinh nghiệm và nhiều bài học rồi. Quyết phục thù vòng sau. Và hy vọng tất cả những gì mà các captain đang nói với nhau sẽ được diễn ra đúng ở vòng bán kết tiếp theo. Lúc trước mình đã thảo luận với ông ấy là làm kiểu gì thì làm, nhưng mà đừng bao giờ bốc vào dance sport và cha. Hãy cố gắng bốc vào đương đại. Nhưng mà tôi đã biết rồi, tức là anh em chơi nhau đến thế thôi thì. Thực ra thì trong team của Cây, anh em rất là thích đương đại. Nhưng mà cuối cùng Cây là bốc cha và dance sport thì chuyện xui rủi mà, đâu ai muốn đâu. Hy vọng anh em sẽ tận hưởng cái khó khăn của mình. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Người hiện nay có một cái tầm ảnh hưởng nhất định trong giới dance sport. Xin hãy chào đón Lê Hiếu, Quốc Tiết cùng với biên đạo Nguyễn Hoàng Thảo Uyên. Cặp đôi biên đạo Thảo Uyên, Minh Tân, kiện tướng quốc gia, biên đạo, huấn luyện viên dance sport. Xin mời tất cả mọi người hướng mắt lên sân khấu để xem màn trình diễn cuộc đấu tình Tây Ba giữa Hắc công tử Lê Hiếu và Bạch công tử Quốc Tiết. Và có ba thanh trà Thảo Uyên. Dạ, về phần Lê Hiếu thì là một chàng trai đã quá quen với lại tất cả các thể loại rồi. Còn riêng về Quốc Tiết thì mình cũng nghe đồn là cách đây 6 năm trước, bởi vì thể loại dance sport nên Quốc Tiết đã dừng chân lại cuộc chơi thử thách cùng bước nhảy, nên là hồi hộp, hoang mang và lo lắng. Lúc đầu thì nói chung là không tự tin lắm, bởi vì lúc mà tổng duyệt ấy thì mới là lần đầu tiên bọn mình được nhìn thấy cái cầu thang nó trông như thế nào, cái bậc nó như thế nào. Ekip chuẩn bị mọi người vừa mới làm xong cái cầu thang cho nên là còn hơi bụi ấy. Đấy thì lúc đứng lên nhảy nói thật một cái cảm giác là nó rất trơn. Sàn rít thì nó khó xoay, nhưng mà sàn mà bị trơn quá thì là sẽ không bám được sàn. Mà ở cái thể loại của Uyên là vừa phải cần cái khung dẫn của nam, vừa phải kết nối được tất cả mọi thứ lại chung với nhau. Mà đợt này là cả ba cùng nhảy, cho nên cái việc mà anh Tiết phải dẫn Uyên và cái chuyện là Uyên phải chủ động trong những cái động tác nào để cho anh Tiết có thể đi theo được thì thật sự gặp rất là nhiều khó khăn trong cái việc là kết hợp cả ba, và kể cả chuyện mà lần đầu tiên được ghép với lại đạo cụ. Chiều thầm vương bao nhớ nhung, người yêu thoáng qua trong giấc mộng, vui nguồn sống mơ những ngày mong chờ, trách ai đành tâm hững hờ. Hãy trả lời lòng anh mấy câu, tình duyên với em trong kiếp nào, xuân còn thắm
cào tan ngày mơ. Và give it up for Lê Hiếu, Quốc Tít và Thảo Huyền. Để mà nói mà từ cái ngày đầu tiên tập thì đúng là cái lần trên sân khấu là tụi mình là lần làm tốt nhất. Cảm thấy rằng là bên đấy ăn được đến 50% trên đấy vừa nhảy là mình đẹp thế nhỉ. Visual căng quá. Sau khi diễn xong thì có cảm giác là hơi tiếc, có những cái có thể làm tốt hơn. Đoạn làm cuối cùng để mà cho Hiếu bay qua ấy, thì bình thường mọi lúc buổi tập thì làm sắc lắm. Nhưng đến lúc lên sân khấu tiên lên phát hơi gọi là bơi một tí. Mình nghĩ đó là một cái sự nỗ lực của anh Tít với một cái người mà chưa bao giờ trick, chưa bao giờ bê đỡ mà dám làm những cái đòn đó ở trên một cái sân khấu rất là lớn như Street Dance Việt Nam thì Uyên nghĩ nó không là vấn đề đối với cái bài của mình. Và để đối đầu với tiết mục vừa rồi, xin mời quý vị cùng gặp gỡ với Walking C2Low và Hip Hop Nega cùng với kiện tướng Dance Sport Tuấn Đạt. Tuấn Đạt, kiện tướng Dance Sport quốc gia, top 6 thử thách cùng bước nhảy mùa 1. Mình cũng rất là lo lắng tại vì là sự đón nhận của khán giả, đón nhận một cái bộ môn dance sport với một cái hình thù nó rất là mới và lạ lẫm như vậy thì liệu họ có đón nhận hay không? Hãy tin tưởng ở bản thân mình và lên sân khấu trình diễn như những người nghệ sĩ. Chúng ta phải đem đến một cái màn trình diễn tốt nhất cho khán giả. Cứ thế mà lên thôi các em ạ. Mọi người ơi, ở đây có ai là game thủ không ạ? Thì hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến một trận game ngay trên sân khấu. And now, welcome to the Street Game Việt Nam! Welcome to Street Dance Vietnam Mission. All systems online. First player. Second player. Third player. All players are ready.
escape reality, dead or alive. Disconnect. Death to the machines. Welcome to Street Dance. Trấn Thành, vô này mà chơi game nữa, tắt chưa? And give it up for Nega, Situlo và Tuấn Đạt. Thank you. Situlo, Nega, Tuấn Đạt thì mình cảm thấy khá là thất vọng. Sau khi mà nhảy xong thì tất cả những cái con mắt đã đang chĩa vào mình, không phải vì mình nhảy hay, chĩa vào mình quên bài, mình đã không làm tốt ở trên sân khấu. Thắng cũng được mà thua thì cũng không sao hết, vì mình đã làm hết sức rồi và cả team của mình cũng vậy. Nega, xếp hai vào đây, ôm cái. Và bây giờ sẽ là phần voting của 79 giám khảo. Voting bắt đầu. Nếu cái pha lỗi đấy của mình ấy mà có làm cho team cây mất điểm, hoặc thậm chí là không phải là do pha đấy mà team của cây mất điểm đi, thì cái cảm giác và cảm xúc của mình lúc ấy vẫn sẽ, mình nghĩ là sẽ rất là nặng nề, gọi là cực kỳ tội lỗi luôn. Không cần phải nói quá nhiều, sự đẹp trai sẽ thắng được hết tất cả mọi thứ. Thời tới rồi Hiếu, thời tới rồi Tít ơi. Quanh sân khấu ấy toàn màu cam bên đội cây thôi, và còn Hiêu thôi. Nó là một cái mô típ mà ở đâu cũng thấy và mà họ diễn xuất lại chưa tốt. Thế cho nên là lúc đấy mình cũng có thêm một phần tự tin là bài của chúng mình vẫn sẽ có cơ hội để có thể chiến thắng được. Mời Trọng Hiếu, em nghĩ sao về hai phần trình diễn này? Trước đây là Hiếu muốn chúc mừng mọi người đã thực hiện cái thử thách Dance Sports, và Lê Hiếu, Quốc Tít và Thảo Uyên. Mọi người trông bảnh quá trời, rất là bảnh, rất là đẹp trai. Và và Thảo Uyên trông rất là sang trọng, rất là quyến rũ luôn. Về kỹ thuật mọi người làm rất là chuẩn, thực hiện được những cái động tác của Dance Sports. Mọi người cũng có pha được những cái màu riêng của mọi người vào đó, thực hiện được cái thử thách rất là hay. Chỉ là cái điều là mọi người vẫn còn tập trung vào cái động tác quá. Cái lúc đó là mọi người chưa thể hiện được cái tâm hồn, sự yêu thương, đam mê với cô gái ấy. Và cho Hiếu xin phép đâu nhá. Tại vì là Hiếu thấy Thảo Uyên quá xinh ấy, và Hiếu xin phép thử nhảy với Thảo Uyên một khúc tí được không ạ? Tại vì là không xin thì được rồi đó, mà Hiếu chưa có hỏi Thảo Uyên có muốn hay không. Tại vì là Hiếu chưa có cơ hội được gặp Thảo Uyên đúng không? Thì nếu mà mọi người thấy một cô gái xinh đẹp như thế này ấy, này. Nghĩa là dance sport là khi mà mình là đàn ông ấy, mình phải dẫn dắt cô gái ấy. Nghĩa là mình bằng cái tay của mình, nghĩa là mình dẫn dắt bằng mình đẩy lên là cô gái biết là mình sẽ lên. Ngoài ra cái chuyện đó thì mọi người làm rất là tốt. Trọng Hiếu xin phép nhé. Ông Hiếu tranh thủ quá. Mình có khách mời những tuyệt vời như thế này, chúng mình phải tranh thủ đi nhỉ. Hai đứa em có cua gái bao giờ chưa nhỉ? Em ơi, không cần cua, chị tự đổ luôn. Con xin giám khảo giữ giá chút. Dạ Quốc Tít, mà em đã lái máy bay bao giờ chưa? Chưa, và không có ý định đâu ạ. Chưa có ý định luôn phải không? Mà tại sao anh thấy tụi em hững hờ với một cô biên đạo xinh đẹp như thế này? Cái em thấy Trọng Hiếu bên dưới cùng người phóng lên đây. Tôi thấy là lúc hai chàng này ôm nhau thì tôi thấy cái đoạn đó tốt hơn. Hey. Họ là diễn tốt hơn, không hiểu vì sao nhỉ? Ra là lúc chạy chương trình các anh chị cũng có nhắc nhở rất là nhiều về chuyện diễn xuất, nhưng mà Uyên nghĩ là do là cái bài không có một chỗ thở và trong quá trình tập các bạn bị hụt hơi rất là nhiều. Để mà cân bằng được hai cái chuyện là vừa diễn xuất vừa
bê đỡ, vừa làm đúng tất cả những kỹ thuật của bộ môn dance sport thì mình cần một thời gian phải dài hơn rất là nhiều so với cái thời gian hiện tại. Đối với bọn mình ý, thì những cái nhận xét của đội trưởng hay là của anh Trấn Thành ý, thì nó đều có cái ý đúng cả. Nhiều phần lỗi và trách nhiệm đến từ bọn mình. Nếu mà còn vòng nào cần phải diễn xuất nữa thì bọn mình sẽ diễn căng hơn. Quốc Tít và Lê Hiếu, Thảo Uyên, thực sự là ba bạn quá đẹp trên sân khấu. Và khi nhạc nổi lên, thần thái khác hẳn luôn. Uyên bước ra rồi cơ thể di chuyển vô cùng sexy luôn. Và chị thực sự nha, muốn nhìn thấy hai em trong cái hình tượng quyến rũ như thế này nhiều hơn nữa. Quyết Tít với Lê Hiếu. Mình không thể ngờ là hai bạn B-boy một hip hop mà hôm nay hóa thân và chịu ăn mặc rất là sexy như thế này lên sân khấu. Còn về đội của chị Bảo Anh, ra là nó cũng là một cái khó khăn hơn á. Tại vì ba bạn nam kết hợp với nhau á, thì cũng thiếu đi cái sự mềm mại trong dance sport. Dead or alive. Hơi khó cho bạn Tuấn Đạt. Đúng là ba nam thì thật sự là không biết làm gì với ba nam. Đây là lần đầu tiên trong sự nghiệp của mình kết hợp với hai nam nữa. Mình cũng phải suy nghĩ khá nhiều. Tại vì bình thường dance sport thì mọi người đều có thể thấy là nó là thi đôi, nó sẽ là nam dắt nữ. Bọn mình thì lại toàn dương khí thế này thì kiểu không biết phải làm gì bây giờ. Ba ông con trai ở trên đấy cũng không thể nào mà bờn nhau. Đấy là cái mà khó khăn nhất với cả bọn mình. Nhưng mà các bạn lại có được một cái ý tưởng vô cùng thông minh, có thể thể hiện được từng cái màu sắc của từng người một. Tuy nhiên thì có nhiều đoạn nó vẫn chưa được thực sự liên kết với nhau. Cũng như có những cái đoạn mà khiến cho mình phải đi tìm C2Low ở đâu, đi tìm Nega ở đâu. Thứ hai nữa thì có thể đây là một cái thử thách khá khó với cả Nega. Có đôi lúc chị thấy Nega có những đoạn hơi lúng túng trong cái movement của mình, chưa thuộc bài lắm đâu nhá. Nếu có cơ hội thì sẽ có thể trải nghiệm nhiều hơn và sẽ làm tốt hơn ở vòng sau. Cái concept game, cái bài của Nega và C2 thì mình đã không an tâm rồi. Về nhịp độ này, động tác, thân dáng nữa, hai cái phong cách nó khá là đối lập nhau, nên là cho Nega làm những động tác đấy thì nó phải mất nhiều thời gian hơn. Cái lúc mà mình đứng trên đấy, mình đang nhập tâm vào cái nhân vật mà mình đã chọn, nhưng mà mình lại không làm tròn vai trong phương diện mình là một dancer. Có xảy ra rất là nhiều lỗi, rất là xin lỗi vì đã không làm tốt ở trên sân khấu. Cảm ơn Chi. Mời Kay. Phần team của Kay thì ôi trời ơi, mình rất là tự hào vì team Kay ai cũng đẹp trai. Hôm nay Hắc công tử và Bạch công tử rất là thần thái, rất là quyến rũ. Ý đồ của trang phục rất là thông minh. Dưới nó có hai cái xương này rất là ngon lành thì cho chéo như này để lòi hai cái xương này ra nha. Rất là thông minh. Còn bên này thì có cái rãnh này rất là ngon lành thì để cho đi cái chữ V này, đúng không ạ? Rất là thông minh. Bên này thì anh không hiểu là cái ý đồ về trang phục này là nó có nằm trong một cái game nào không? Trước khi mà phát biểu về câu hỏi của anh ấy, em muốn chia sẻ một chút. Em nghĩ là mọi người đang nghĩ là thử thách những tuyển thủ làm sao để họ nhảy được những môn khác, thì cái này là đúng. Nhưng mà còn thêm một ý nữa, đấy là nhờ những cái bộ môn đại chúng như thế này đã được khán giả cả nước công nhận rồi, còn bọn em thì chưa. Nên là vòng bán kết này ban tổ chức dành tặng cho bọn em những cái bộ môn được cả nước công nhận để giúp bọn em được công nhận. Chính vì thế mà ngoài việc nhảy dance sport mà bọn em rất là muốn nhảy nhiều street dance để bọn em cũng sẽ được công nhận giống những cái bộ môn đại chúng này. Thì đấy là lý do mà tại sao bọn em nhảy thì khá là nhiều street dance. Và em cũng rất là cảm ơn Đạt vì Đạt đã đồng ý cho bọn em làm điều đấy. Tại vì em biết là vũ sư khi mà đến đây thì tất nhiên là họ sẽ muốn làm những cái skill và những cái môn mạnh nhất của họ. Thế nhưng mà Đạt đã đồng ý nhường chỗ. Và mọi người có thể thấy là vũ sư không chỉ nhảy dance sport, Đạt nhảy cả hip hop và waacking với bọn em. Và đấy chính là cái điều mà cho khán giả nhìn thấy được là những vũ sư, những bộ môn đại chúng này cũng sẽ nhảy street dance, cũng sẽ giúp street dance đưa ra với đại chúng. Thì cảm ơn Đạt rất là nhiều. Bình thường thì là môn dance sport của em thì là hay trình diễn ở trong nhà và những nơi rất là sang trọng.
Nhưng mà em thì cũng chơi với rất nhiều bạn và mọi người cũng nhảy street dance, và em có hay ra những công viên này hay là ngoài đường tập, thì là em thấy mặc những đồ này rất là thoải mái. Thế là ý tưởng của em cũng mang vào sân khấu này. Em muốn mang đến sự mới lạ cho mọi người, chứ không chỉ nghĩ là dance sport là chỉ là những nơi sang trọng hay là chỉ là vũ hội thì mới có thể tham gia được, mà còn đứng ở đường phố cũng có thể nhảy được khiêu vũ. Câu của anh C2 ấy là anh ấy nói đúng là những gì mà anh ấy nghĩ và anh ấy muốn làm, nhưng mà bài của bọn mình nó lại không được như thế. Bọn mình cũng chưa làm được đến cái level mà cả hai cái khía cạnh đấy nó đều nổi trên sân khấu. Cái mà bọn anh muốn nhắc C2 đó là cái chính kiến của mình, cái tôi của mình nó quá lớn, thì mình chính là cái người mà tự cản trở mình để bước lên một cái thành công mới. Và đối với bọn anh, một người nghệ sĩ thật sự là người không có cái tôi. Anh rất là ủng hộ cái ý của C Solo là chúng ta cần có thời gian để được nhảy street dance nhiều hơn. Cái đó rất là tốt. Và cái ý tưởng mà tụi em đưa dance sport kết hợp với lại street dance trong cái bài bán kết cũng tốt luôn. Nhưng mà cái tụi em đang làm chưa tốt đó là làm cho người ta phân định rõ đoạn nào là thăng hoa của street dance, đoạn nào là thăng hoa của dance sport. Anh thích cái concept game này vô cùng. Mở ra thấy 3 nhân vật, 3 cá tính là thấy nó thú vị ngay, mà còn ghi luôn cả cái title là nhiệm vụ của mỗi người là làm cái gì. Nhưng mà trong bài dựng thì mình chưa thấy thật sự hoàn toàn thuyết phục lắm. Trong khi bên này người ta rất đơn giản là trắng và đen và đỏ, thì rất là tập trung vào 3 nhân vật. Thì anh nghĩ là nếu như là nhân vật thật của một cái game nào thật thì tụi em hóa thân, anh không nói. Nhưng nếu như là 3 cái nhân vật này mà do tụi em hư cấu ra, tại sao tụi em không chọn 3 cái bộ trang phục nó chỉ có một màu cho 3 cái người thôi để nó nổi bật lên? Nhất là khi tụi em đưa ra thêm quá nhiều những cái dancer là để hỗ trợ, thì quá nhiều người cùng lúc trên sân khấu, thì nên có 3 cái nhân vật chính được nổi bật hơn so với giống như đó. That's why Chi Bu nói là phải kiếm tụi em. Cái lý do mà bọn mình mang dancer hỗ trợ lên sân khấu để lấp liếm cái sự nhảy không ra dáng dance sport của bọn mình đi, nhưng nó đã thành một cái vả ngược lại, làm cho bọn mình lu mờ luôn trên sân khấu, trở thành một cái mớ lộn xộn chuyển động ở trên đấy. Có lẽ đây là bài thi có nhiều thiếu sót nhất trong tất cả những bài thi mà mình đã tham dự street dance Việt Nam từ đầu đến giờ. Chắc là Bảo Anh cũng sẽ có nhiều chia sẻ cho tiết mục của mình. Team của Cây ngày hôm nay, Lê Hiếu, Quốc Tiết, Thảo Uyên đã làm một cái concept mà Bảo Anh cực kỳ thích. Nó rất là rõ ràng, người ta nhìn vào người ta hiểu liền là các bạn đang làm cái điều gì. Riêng với team của Bảo Anh, chắc có lẽ chị chia sẻ một chút xíu. Chị biết C2 là một người rất là cá tính và có những cái suy nghĩ rất là độc lập. Nhưng mà ngày hôm nay chị muốn C2 nghe tất cả những ý kiến của captain ở đây để mình biết là mình thiếu cái gì. Còn với Nega thì chị hoàn toàn vui bởi vì em đã không có ngại thử thách. Đáng lẽ ra là em làm cha, nhưng mà chị đã quăng em vào dance sport. Em đã có một cái hành trình rất là đẹp. Đến đây đã là đẹp rồi. Và chị cảm ơn tất cả những thành viên trong đội của mình, cũng như là cảm ơn Đạt đã hỗ trợ team của chị. Khi mà bọn anh lên xem các bạn tập á, thì bọn anh nhìn thấy Sonic Boom không thể nào trong một thời gian ngắn mà bạn có thể cảm được cái dance sport, bởi vì bạn là b-boy. Boom mà nhảy dance sport thì ghê quá nên là đành phải đổi người thôi. Cha cần rất là nhiều kỹ thuật bê đỡ thì Boom lại là người thực hiện tốt hơn rất là nhiều so với cả Lợi. Mình nghĩ đây là một sự sắp xếp rất là sáng suốt của chị Bảo Anh. Đó là một lựa chọn an toàn nhất với cả đội. Rất cảm ơn Captain Bảo Anh đã rất sòng phẳng để nhìn nhận vấn đề. Anh chỉ muốn có một câu để tặng cho các bạn street dancer thôi. Như tụi em đã thấy là cá tính của tụi em là điều tuyệt vời nhất mà ông trời ban tặng. Tại vì tụi em khác những cái người bình thường ở chỗ là tụi em sẽ không nói nhiều, mà tụi em chỉ diễn đạt ngôn ngữ qua những movement, những động tác của tụi em mà thôi. Như vậy thì nếu chúng ta đã chọn một loại ngôn ngữ tối thượng cho cuộc đời của mình, thì tụi em hãy làm sao cho mình không phải giải thích sau cái phần nhảy đó. Chúng ta chỉ có nhảy và người ta hiểu được thì đó mới là tụi em. Anh nghĩ rằng là hãy tìm cái cách để giao tiếp tốt nhất với khán giả của bản thân của tụi em, với cái điều mà tụi em đang theo đuổi hàng chục năm qua. Cảm ơn tụi em rất nhiều. Hôm nay Na đến đây Na cảm thấy
mọi thứ như thế nào? Em chỉ có một cái chia sẻ là thực ra thì mọi người nghĩ nó là nhiều cái thể loại khác nhau, nhưng mà em thấy nó là nhảy múa, nó là chung. Tại vì tại vì bản thân em lúc mà không phải là lúc mà em nhận được lời mời của chương trình thì em mới đi học style khác. Dạ, em cũng phải đi học hip hop của mọi người, cũng như là em đi học thêm b-boy các kiểu để em có thể hiểu được cái ngôn ngữ của mọi người nhiều hơn. Cho nên khi mà em biên đạo bài này cùng với lại bạn Vũ Minh Tân thì em cố gắng tìm cái tốt nhất để cho mọi người, mà trong đó không bị mất cái chất dance pop. Tại vì đó là cái chính mà mọi người cần phải có ở cái vòng này. Dạ, cảm ơn em. Đến cái tiết mục này thì mình với cả Hiếu có nhận được sự hỗ trợ từ hai biên đạo là Thảo Nguyên và Minh Tân. Đầu tiên thì hai người rất là vui vẻ, hai người luôn luôn cực kỳ nhiều năng lượng. Nói chung là trong quá trình tập ấy thì họ biết là cái khả năng của bọn mình ở cái môn dance sport nó đến đâu, và họ đưa ra những cái phương án thật sự là rất hiệu quả cho cả hai anh em. Có độ khó nhưng mà lại không đến mức là kiểu phải với quá. Và một lần nữa xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho sự hỗ trợ rất là tuyệt vời của hai biên đạo Tuấn Đạt và Thảo Nguyên. Cảm ơn hai bạn đã đến với Sweet Dance Việt Nam. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với kết quả bình chọn của team Bảo Anh và team K Trần. Với thử thách Dance Sport 79, vị giám khảo có 1 phiếu trắng, 1 phiếu không hợp lệ. Kết quả là 28/49. Và team thắng ở vòng này là chúc mừng Hắc Bạch Công Tử, team K Trần. Một điểm cho team K Trần. Cảm ơn mọi người. Mình thấy gọi là ok, xong, nhẹ người. Bài của mình biên đạo, bài của mình hỗ trợ thí sinh mà được một kết quả cao thì mình rất là vui. Vui thay cho team anh Cây. Tại vì mình cố gắng 1 thì mình tin là anh Tít và Hiếu cố gắng 10. Thank you. Thank you. Thank you. Khi mà Quốc Tít và Lê Hiếu làm cái bài dance sport ở trên sân khấu thì bọn anh tin chắc là các bạn đã thắng rồi. Bọn mình đã thực sự là chưa làm được tốt. Đây cũng là một bài học rất là lớn để mình có thêm nhiều kinh nghiệm hơn. Mình đã vote cho Quốc Tít và Lê Hiếu tại vì mình cảm thấy đội này là đội đầu tiên nên là mình ấn tượng. Cái thứ hai nữa là các bạn đúng chủ đề và có cái phần dance sport nhiều nên là nó phù hợp hơn so với cái đội còn lại. Thì mình vote cho Cây Trần bởi vì mình đề cao sự đơn giản ở trong đấy, nó đi thẳng vào đề bài, với lại là rõ ràng visual cũng là một điểm cộng. Đúng là như các giám khảo nhận xét là các bạn vẫn còn khá yếu khi mà kết hợp với bạn nữ, nhưng mà mình thấy cũng không sao cả. Đấy cũng là một cái cách thể hiện rất là Gen Z chẳng hạn. Có nghĩa là cái hình ảnh của họ làm rất rõ, rất sang trọng và rất là cuốn hút mình. Anh Quốc Tít là idol của mình, thì với hình ảnh của mình hay quen anh ấy là nhảy hip hop này, nhưng tự nhiên nay anh hóa thân thành Bạch Công Tử. Nên điều đấy là mình rất là ấn tượng, kể cả cách anh di chuyển rồi cách anh hòa mình vào cái âm nhạc đấy mà vẫn giữ được cái nét riêng của mình. Mình chưa nghĩ ra một cái hình tượng nào mà nó có thể đẹp trai hơn hai người này luôn. Vô một cái khung cảnh rất là ăn tiền, rất là sáng, và những cái động tác phối hợp cùng chị Thảo Nguyên rất là mượt mà, khá là sexy. Nếu mà mình đứng ở góc độ của một khán giả thì mình cảm thấy bài này rất là đã về cái mặt hình ảnh, nhưng mà còn về cái mặt câu chuyện thì mình chưa hiểu lắm. Và tiếp theo sẽ là phần thi đương đại của team Chipu và Trọng Hiếu. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Mirida, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ mở đầu phần đương đại với team Trọng Hiếu. Và đây là một trong những biên đạo hiện nay cực kỳ có tầm ảnh hưởng trong giới đương đại. Chúng tôi xin được giới thiệu biên đạo Hà Lộc sẽ biểu diễn với Hoàng Đại. Biên đạo Hà Lộc, nghệ sĩ múa quốc tế,
quán quân của Trampoline Contemporary Dance Competition. Và với phần thi đương đại này, chúng ta sẽ có phần nhạc nền được trình diễn live bởi các ca sĩ trên sân khấu với tiếng hát của Orange và Hoàng Dũng. Wow. Vũ sư Hà Lộc và biên đạo Hoàng Đại. Tự nhiên Chi thấy lo cho team Chi quá. Hà Lộc cảm thấy là để mà tạo nên một cái bài đương đại thành công đó chính là cảm xúc nè, kỹ thuật nè, cũng như là cái flow bài, những điểm bùng nổ trong bài, và mình phải thả lỏng cơ thể, mình phải release cơ thể của mình ra để làm sao cho nó có thể mang đến cái cảm giác sâu từ ở bên trong đến khán giả. Để bọn mình tin là cái quá trình tập luyện ấy, bọn mình đã cố hết sức và bây giờ là cái lúc mà bọn mình cần phải thả lỏng ra để tìm được cái cảm giác, cái cảm xúc để vào mood á. Trong mỗi chúng ta đâu đó vẫn tồn tại một đứa trẻ loay hoay tìm hiểu về bản thân. Có những điều tìm thấy khiến cho mình bất ngờ, và Hiếu muốn mời mọi người xem được cái hành trình tìm hiểu về bản thân của Hoàng Đại cùng với sự hỗ trợ của biên đạo Hà Lộc. Và xin cảm ơn rất là nhiều tới nữ ca sĩ Orange và nam ca sĩ Hoàng Dũng với ca khúc Khi Em Lớn À. Khi em lớn vui biết bao vì được đi muôn nơi, không phải đi về nhà trước 10 giờ tối. Em lớn rồi mà. Khi em lớn, trước mắt em là bầu trời trong xanh. Em cứ vô tư chạy đi thật nhanh, nào có biết rằng ngày em lớn em sẽ ngỡ đâu hơn bây giờ. Đời đâu giống đôi vần thơ, em nhận ra thế gian ai cũng làm ngờ khóc với ai bây giờ. Vì sẽ chẳng có ai lắng nghe điều không có ai muốn nghe em lặng thinh. Sao quá xa, cho mẹ đây nhưng sao thật khó để nói ra. Con thất bại rồi, chỉ muốn bé lại thôi. Sẽ ngã thêm đôi ba lần, sẽ xây sức đôi bàn chân, nhưng rồi em sẽ quen thôi chớ ngại ngần. Dù em có một mình, chỉ cần em vẫn luôn lắng nghe điều không có ai muốn nghe. Em cứ lắng nghe, em cứ lắng nghe. Fantastic. Thưa quý vị, tiếng hát của Orange và Hoàng Dũng với phần trình diễn của Hà Lộc
và Hoàng Đại. Khi mà cảm giác được cái nguồn năng lượng đến từ khán giả, Hà Lộc cảm thấy là mình và anh Hoàng Đại đã làm rất là tốt rồi. Mình không có điều gì phải hối tiếc nữa. Anh Hoàng Đại đã làm được cái điều mà Hà Lộc mong đợi, và cũng như là Hà Lộc rất là tự hào về anh và tự hào về bản thân mình. Mình thì là lead của team Trọng Hiếu ấy. Các cái vòng thi nhóm thì thường mình sẽ có một cái trách nhiệm nó cao hơn để có những cái màn trình diễn nó hay nhất. Thì phần nào đấy mình không kiểu kết nối sâu được với cả cái bài diễn kiểu quá cảm xúc ấy, cho nên là nó sẽ không được sướng bằng cái lần này khi mà mình kệ những cái thứ xung quanh và chỉ tận hưởng nhảy múa thôi. Thực sự cảm giác là được nhảy. Xin chào Street Dance Việt Nam, mình là Orange. Mình là Hoàng Dũng. Thật sự là lúc mà Dũng cùng với cả Orange đứng hỗ trợ ở bên cạnh và còn cảm thấy chính mình bị run vì cái năng lượng mà hai tuyển thủ tạo ra và những cái tràng pháo tay mà khán giả react lại cho phần trình diễn của tuyển thủ. Lúc mà mình viết bài hát này cũng không nghĩ là sẽ có một ngày bài hát này được trình diễn trong một cái chương trình mà mình cũng rất là yêu thích. Rất là cảm ơn Street Dance đã tạo điều kiện cho Hoàng Đại cũng như là Hà Lộc phô bày những cái cảm xúc gọi là chân thật nhất của mình trong cái bài hát mà mình rất là yêu thích. Tác giả chấm mấy điểm? Tại vì tôi không có được nhảy cho nên là tôi cho 9,5. Nếu như bây giờ tôi được nhảy với đó là tôi là cho chấm là 10 điểm rồi. Lần này chương trình đã mời nghệ sĩ đến hát cho bọn mình thể hiện được cái thể loại bọn mình, thì mình cảm thấy là cái nhảy múa đường phố, cái nhảy múa đương đại nó được tôn trọng và nó được sánh ngang vai với cả cái việc ca sĩ hát những cái bài hát. Nên là mình cảm thấy biết ơn và mình cảm thấy là được tôn trọng rất là nhiều. Chào mừng tất cả mọi người đến với không gian điện ảnh của team Chipu. Và ngay sau đây sẽ là một phân đoạn nhuốm màu tình yêu, hy vọng và cả sự tiếc nuối giữa hai nhân vật là Joker do Đăng Quân thủ vai và cô người tình Sophia do Hải Anh thủ vai, trên nền nhạc Can We Kiss Forever by ca sĩ Uyên Linh. Biên đạo Đỗ Hải Anh, quán quân thử thách cùng bước nhảy mùa 4 Forbes 30 Under 30. Và bây giờ thì mọi người hãy cùng xem người điên thì yêu như thế nào nhé. I try to reach you, I can't hide how strong's the feeling when we dive across the ocean of my mind. My wounds are healing with the songs. All my senses intensified whenever you and I would dive across the ocean of my mind. But in the end I drown. You push me down, down. You push me down, down.
Thưa quý vị, với tiếng hát Uyên Linh, phần trình diễn của Hải Anh và Đăng Quân. Mình cảm thấy rất là hài lòng với phần thi của mình vừa rồi. Mình thấy rất là thoải mái, rất là vui bởi vì mình biết là mình đã làm rất là tốt. Từ lúc Đăng Quân xuất hiện là mình đã biết là sẽ hứa hẹn đây sẽ là một phần trình diễn rất đáng để mong chờ. Và quả thật khi mà vừa hát vừa đắm chìm cùng với giai điệu và đắm chìm cùng với những điệu nhảy của Quân và Hải Anh thì phải nói là hai bạn đã có một màn trình diễn rất là xuất sắc. Lần này thì Hải Anh với Quân đã hơi mạo hiểm một chút xíu cả về âm nhạc, chất liệu đưa ra cho khán giả. Nhưng mà thật sự là Hải Anh và Quân rất thích bài này, giúp Quân vượt qua được một cái thử thách rất là lớn, đó là bộc lộ được cảm xúc của mình ra ngoài với một cái tâm lý nhân vật rất là nặng. Để có thể giúp cho phần thi của mình được trọn vẹn như vậy thì mình cũng muốn xin phép gửi lời cảm ơn đến 3 người. Người thứ nhất là đội trưởng của mình, chị Chi. Người thứ hai là chị Hải Anh, là biên đạo phụ sư đã hỗ trợ cho mình. Và người thứ ba là ca sĩ Uyên Linh, một người có giọng hát rất là hay, mình rất là mê. Cảm ơn. Em rất là cảm ơn chị Uyên Linh vì đã hỗ trợ tụi em trong phần thi của Đăng Quân và Hải Anh. Và đúng là với giọng hát của chị thì wow, mọi thứ được thăng hoa. Các bạn thân mến, chúng ta vừa đến với phần biểu diễn đương đại qua phần thi của Hoàng Đại và Đăng Quân với sự hỗ trợ của biên đạo Hà Lộc và biên đạo Hải Anh. Voting bắt đầu. Đăng Quân nhảy cũng rất là hay, nhảy ra cái tính chất của contemporary. Như thế là Hiếu cũng không nói nữa là ok, bây giờ chắc chắn là mình thắng hay là không, tại vì là Hiếu cũng không biết. Nhưng mà Hiếu thì rất là vui cho Hoàng Đại, tại vì Hiếu thấy là Hoàng Đại có một cái phần trình diễn nó quá bùng nổ và quá ấn tượng. Bây giờ Hoàng Đại thắng hay thua đối với Hiếu không quan trọng nữa. Với kinh nghiệm đã trải qua rất nhiều cuộc thi thì mình nghĩ là cái việc thắng thua nó không quá là quan trọng. Mình nghĩ là cái quan trọng nhất là mình có hài lòng với bản thân mình không, mình có thỏa mãn với những cái gì mình đã làm hay không, mình đã làm được những cái gì và mình có cảm thấy nó tuyệt vời hay không. Thì đối với mình rất là tuyệt vời. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Chúng ta vừa theo dõi 2 tiết mục có thể nói rằng là sẽ là những tiết mục in dấu đậm nhất trong lòng của khán giả ở Street Dance Việt Nam năm nay, đúng không ạ? Theo tôi thì 2 bài này nó nằm ở world class rồi. Thật sự như thế. Các bạn đã set cái trình độ lên một tầng cao rất là khó với. Thưa quý vị, Hà Lộc và Hải Anh đều là những biên đạo thượng thặng trong giới đương đại. Và ngày hôm nay rất là vui khi hai bạn trở lại đây. Bởi vì chúng ta thường thấy là Hà Lộc và Hải Anh kết hợp với nhau trong nhiều dự án mà chúng ta ít có cơ hội để thấy họ lại đối đầu với nhau trên một sân khấu. Và đây là những cơ hội hiếm hoi để chúng ta thấy được 2 biên đạo đỉnh của Việt Nam phải đối đầu với nhau. Chịu khó. Dĩ nhiên tôi biết là ở đây chúng ta sẽ so sánh Hoàng Đại và cả Đăng Quân. Tôi chỉ muốn là mọi người nhìn nhận một cách rất là khách quan. Phải luôn ghi nhận một cái nhân vật mà ở street dance làm quen với đương đại mà nhảy được tới mức độ này thật sự là một điều đáng khâm phục. Về mặt cơ thể thì những dancer street dance thì họ sẽ thường sử dụng bouncing và cái đầu gối họ sẽ không mấy là thẳng. Về bộ môn đương đại của Hà Lộc thì trên nền tảng là ballet, cho nên là Hà Lộc phát triển lên đương đại thì những cái động tác, những cái biên độ nó rất là dài và rộng và cần phải thẳng thớm, tay chân phơm người phải rất là dài. Và để làm được cái điều đó thì bắt buộc là street dancer phải cố gắng rất là nhiều để mà có thể giải phóng cái hình thể của mình ra. Và Hà Lộc cảm thấy là anh Hoàng đã rất là cố gắng làm được 90% những gì mà Hà Lộc đã làm. Những cái trick mà khó về đương đại á, anh rất là quyết tâm làm được những cái động tác đó cho đến cùng luôn. Đại loại là mọi người phải làm quen thôi. Thì mình nghĩ là nếu mọi người là những dancer và mọi người muốn chứng minh mình là một cái vũ công có trình độ cao thì mình nghĩ là mọi người cần phải bước ra ngoài cái vòng thoải mái đấy và chứng tỏ cho mọi người thấy là street dancers là những dancer tài năng và làm được cả những cái thứ nó không phải là chuyên môn của mình nữa.
Nhưng không vì điều đó chúng ta phủ nhận là một người đã có tập đương đại, nhưng anh ta set cái trình độ của anh ta lên một đẳng cấp thượng thừa. Chúng ta đừng quên điều đó. Cho nên hãy nhận xét một cách rất công tâm về những gì đang xảy ra quý vị nhé. Cái màu đương đại mà Quân mong muốn được kết hợp cùng chị Hải Anh đó chính là cái màu technique, kiểm soát cơ thể, cảm nhận bản thân, thể chất của chính bản thân mình với âm nhạc, và cứ nghe đến đâu làm đến đó, giống như là theo cái phong cách nhảy theo lời. Anh mong muốn mình sẽ chọn được một bài nhạc nào đó mà có thể vừa sử dụng được melody và vừa có thể sử dụng được những cái beat trong đó để bắt beat. Bởi vì anh rất là thích ở bên street dance Việt Nam, tức là các bạn hip hop thì họ có cái sự sử dụng âm nhạc cực kỳ thông minh. Khi mà họ nghe rõ từng những cái beat nhỏ trong đó, từng cái layer âm nhạc, họ đã sử dụng đúng động tác trên cái nền nhạc đó và làm cho cái nền nhạc được nổi bật lên và khán giả có thể nghe được những cái beat rất là nhỏ, và cái đó là anh rất là thích ở các bạn. Bình thường ở những sự kiện và những chương trình mà Viên Linh biểu diễn thì các bạn dancer sẽ là những người ở đằng sau và hỗ trợ cho các ca sĩ. Nhưng mà hôm nay ở đây tại Street Dance Việt Nam thì mình lùi lại một chút. Ca sĩ sẽ hát để cho các bạn tuyển thủ, các bạn dancers được tỏa sáng trên sân khấu. Nên cảm thấy đây là một cái vinh dự rất là lớn. Bởi vì Linh biết các bạn dancers phải tập luyện rất là nhiều, rất khổ, ăn uống không được đúng giờ, ngủ là như Linh đã từng thấy là các bạn ngủ lê la ở sân khấu chỉ để chờ nghệ sĩ tới, ca sĩ tới là sẽ lên biểu diễn trong tiết mục của nghệ sĩ. Mà Linh rất là trân trọng tất cả những cái sự nỗ lực đó, cũng như là cái sự yêu nghề của các bạn dancers. Đăng Quân, với chị em là một người nghệ sĩ, và nếu như không phải là em thì sẽ không có một tuyển thủ nào có thể hóa thân thành Joker. Cảm ơn chị. Chị sẽ rất tự hào nếu như bạn bè quốc tế xem được cái phần trình diễn này của em. Em đã làm thật sự tốt. Cảm ơn Đăng Quân ngày hôm nay. Giữ phong độ nhé. Còn Đại, chị mong là Đại hãy vững tin, đi đúng con đường. Bởi vì chị nghĩ rằng nếu như em đi đúng hướng, em sẽ trở thành một trong những biên đạo sáng giá của Việt Nam. Và các bạn thật sự đã làm cho mọi người ở đây tự hào, chứ không phải riêng Bảo Anh đâu. Hà Lộc và Hoàng Đại, thực sự là sau cái màn trình diễn này thì Chi rất trân trọng nể phục Hoàng Đại. Bạn quá xuất sắc, bạn quá giỏi, năng lượng của bạn mạnh mẽ vô cùng. Và bạn rất may mắn khi bạn gặp một người có thể kết hợp với bạn, và hai người connect với nhau, liên kết với nhau, trao nhau cái nguồn năng lượng mà Chi nghĩ là thu hút cả cái khán phòng này. Và Chi nghĩ rằng màn trình diễn của các bạn không thể rời mắt. Tất cả mọi người phải đứng lên vỗ tay vì hai bạn. Còn Đăng Quân và Hải Anh, Quân biết là chị rất là thương em đúng không? Chị rất là thương Quân, chị rất là yêu Quân. Và chị biết rằng là tài năng của Quân ấy là tài năng xứng tầm thế giới. Chị rất mong muốn một ngày nào đó với những gì mà chị có thể làm được, chị sẽ đưa Quân ra thế giới. Đấy là lời hứa của chị với Quân nhé. Cảm ơn chị. Và cảm ơn Hải Anh rất là nhiều, tại vì một người bạn diễn hôm nay với Quân rất là tuyệt vời, đã dìu dắt nhau, rất là tình cảm. Và ngày hôm nay thì ngoài công sức của bà anh biên đạo thì Chi cũng được biết rằng là Đăng Quân cũng có góp sức để cùng với Hải Anh biên đạo trong bài này. Và chị chắc chắn rằng là em đã rất tận hưởng sân khấu này đúng không Quân? Đúng rồi ạ. Sau hai màn trình diễn của hai đội thì thật sự phải nói một câu thôi là đã phần nghe mà sướng phần nhìn. Rất là tuyệt vời, một tràng pháo tay lớn lên được không ạ? Ok, rất là thích style của Đăng Quân. Bạn trình diễn và đặc biệt là khúc cuối, cái nụ cười của bạn
nó ám ảnh mình từ lúc rehearsal tới bây giờ, và hôm nay được thấy bạn chỉnh chu trong một bộ Joker như thế thì tuyệt vời. Còn Hoàng Đại thì thật sự không thể rời mắt được, nổi da gà từ đầu đến cuối bài. Bạn rất là thông minh, vận dụng hết tất cả các đạo cụ trên sàn diễn. Chúc mừng bạn. Cho Hiếu xin phép bắt đầu với Đăng Quân và Hải Anh trước ạ. Hiếu thấy là Đăng Quân có cái máu của contemporary. Những cái động tác mà Đăng Quân làm ấy, nó ra đúng chất contemporary. Và khi mà kết hợp được với Hải Anh, hai cái cơ thể với nhau nó như là hòa quyện. Chị ơi, thật sự cái cơ thể của chị ấy nó sinh ra để nhảy những cái động tác contemporary như vừa nãy. Tại vì là nó smooth như thế nào ấy, chị ngả xuống, nó trông cũng rất là đẹp, nó trông như là một con cá đang ướn ở trong nước ạ. Thế là Hiếu cảm thấy cái phần trình diễn của mọi người thật sự là rất là hay luôn và rất là đỉnh luôn. Em cảm ơn anh. Với Hà Lộc và Hoàng Đại thì Hiếu phải nói là thật sự là hôm qua xem mọi người rehearsal, Hiếu hơi lo về cái chuyện cảm xúc thể hiện như thế nào và có thể là có xây dựng được cái kết nối với khán giả được hay không. Hôm nay mọi người đã có một cái màn trình diễn không phải là nhảy nữa, mà đây chính là nghệ thuật ạ. Thật sự sau hai cái màn trình diễn của mọi người, cảm thấy thật sự là tự hào được là một phần của Street Dance Việt Nam. Cảm ơn nhà sản xuất và chương trình đã mang lại cơ hội cho mọi người, anh em Street Dancers, được kết hợp được với những người vũ sư tuyệt vời như thế này, với Hải Anh, với Hà Lộc, với tất cả mọi người khác nữa, và mời được ca sĩ tham gia các cái phần trình diễn của mình. Đây là Hiếu cảm thấy thật sự là rất là nở mày nở mặt hôm nay ạ. Cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Xin cảm ơn Trọng Hiếu. Xin cảm ơn phần chia sẻ rất là chân thành của các captain. Cho anh hỏi là cái bài bên của Lộc là cái nội dung mà em muốn truyền tải là gì? Giống như là cái nội dung của cái lời bài hát thì là cái bài này cái điều mong muốn trong cuộc đời của mình đó chính là làm sao mình có thể tránh đi những cái áp lực, những cái điều không tốt trong cuộc sống, nhưng mà những cái điều đó nó luôn luôn hiện hữu trong cuộc sống của mình. Nếu như mà mình biết chấp nhận và mình làm bạn với nó thì đôi khi mình sẽ còn thành công hơn nữa, chứ không phải là mình sẽ phải đẩy lùi nó hay là như thế nào đó. Dạ. Có nghĩa là chúng ta đừng ngược đãi nỗi buồn thôi mà. Thông điệp rất tốt và thật sự đúng là tụi em tỏa sáng, tụi em sử dụng mọi thứ rất là chắc chiêu. Rõ ràng một cái bài gây cảm xúc tột đỉnh. Khi anh em kết hợp với nhau thì là hai anh em thỏa thuận với nhau rất là nhiều để mà cái nguồn năng lượng nó sẽ gần giống nhau, gần bằng nhau và nó sẽ không có cái sự đấu tranh khi mà kết hợp giữa street dance với đương đại. Khi mà Đại nghe cái nhạc và cái ý tưởng thì thực ra là mình cảm thấy nó đúng là cái kiểu mà mình thích luôn. Cảm giác là bởi vì cái gu, cái tính cách của Hà Lộc khá là open và mình cũng khá là thoải mái. Hai anh em kiểu cùng nhau hòa trộn vào để tạo được thành một cái tác phẩm hoàn thiện. Còn nói về cái bài bên này thì quý vị thấy là chúng ta được xem một phần biểu diễn của 3 quán quân của 3 cuộc thi. Wow. Đăng Quân đã từng là một quán quân, Hải Anh đã từng là một quán quân và Uyên Linh, người ca sĩ đó cũng là một quán quân. Và cái bài biên bên này tôi nói thật là một cái trình độ rất là cao. Tất cả những gì xảy ra được tính toán rất là chi tiết và cực kỳ đẳng cấp. Và trong hôm tổng duyệt thì chị Chi có đề xuất một ý kiến là muốn mình đội tóc giả để làm sao mà tất tần tật từ đầu đến chân là phải giống hệt Joker luôn. Đặc trưng của Joker là có một nụ cười rất là khác biệt. Mặc dù là cả ngày đều đi tập luyện, xong rồi đến chiều tối là bắt đầu là đi tổng duyệt sân khấu, và đến đêm về là mình bắt đầu mới ngồi trước gương rồi cứ ngồi cười một mình. Bản thân Chi thì mình có bao nhiêu những cái kinh nghiệm diễn xuất ra sao là Chi cũng truyền tải cho Quân hết, và cũng nói với Quân rằng là hãy nghĩ trong đầu mình những cái điều điên rồ mà em nghĩ rằng Joker đang nghĩ. Hãy tự cho mình những cái lời thoại trong đầu để khi em diễn cái nhân vật đó, em hãy thoại nó trong đầu. Lúc đó thì mọi người sẽ cảm nhận được tất cả mọi điều em nghĩ qua ánh mắt. Để mà nói về cái việc mà chị Bông ngã từ trên cái cầu thang đó thì Lộc cũng thấy khá sợ một tí xíu thôi. Tại vì chị Bông
Lộc với chị Bông rất là thân với nhau, thì hai chị em là chung một công ty, nhưng mà chị Bông rất là sợ độ cao, thì cao một tí xíu thôi, chỉ là chị sẽ hơi rung nhẹ, nhưng mà cái lúc đó chị Bông đã dùng hết sức can đảm của mình để mà ngã xuống dưới. Một người nghệ sĩ thì rất là hết mình về sân khấu, thì Lộc cảm thấy là rất là đáng tự hào về người chị của mình. Thật ra bài này em với Quân làm hơi deep một chút xíu, bởi vì nó rất hợp với cả tính cách của hai đứa em, tức là nội lực ở bên trong. Ngay cả bình thường bên ngoài tụi em cũng rất là trầm tính, ít nói và không có biểu lộ cảm xúc ra ngoài, nên thật sự đây là một sự thách thức rất là lớn đối với Quân, khi mà Quân phải diễn tả một cái vai có một cái tâm lý cực kỳ nặng như vậy. Joker không còn gì để níu kéo trên cuộc đời này nữa, và anh chỉ có thể tìm tới cái ảo tưởng của mình, cái níu kéo cuối cùng của mình ở cái tình yêu của cô gái ở trong chung cư mà dĩ nhiên là anh cũng tưởng tượng ra thôi. Nhưng mà cuối cùng cái hiện thực lại đến với anh, và anh chỉ biết rằng cuộc đời anh không phải là bi kịch, nó là một tấn hài kịch mọi người ạ. Và anh cười cho cái cuộc đời của mình như vậy. Rất là sâu, ý nghĩa rất là sâu, và không biết bằng một cách nào đó mà hai bài này nó lại rất là liên kết với nhau. Khi xem bài của Quân với lại Hải Anh, chúng ta thấy là cuộc đời nó đã đối đãi với một con người như thế nào để mà người ta đi vào cái bước cùng cực, để người ta chỉ có thể tìm được một khát vọng nho nhỏ trong giấc mơ, và người ta phải cười lên chính nỗi đau của mình vì không còn gì có thể đau hơn, để rồi sau đó chúng ta có thêm một tia hy vọng rằng là hãy đón nhận nỗi đau cũng như niềm vui thật khách quan, thật sòng phẳng. Và đó là tất cả những cảm xúc nó đang hiện hữu trong cuộc sống của chúng ta. Hai bài tuyệt vời của Street Dance Việt Nam. Đây là lần đầu tiên ở trong Street Dance mình nhìn thấy được là anh Đại đang làm Hoàng Đại, đang làm những cái nó được gọi là Hoàng Đại. Rất là tự hào là bởi vì một cái người hiểu mình nhất từ trước đến nay, một người thân thiết với mình nhất từ trước đến nay, được làm những cái nó xứng đáng. Bài của Đăng Quân là bài hay nhất. Bài đó bố cục rõ ràng và Đăng Quân là người sáng hơn chị Hải Anh rất nhiều, mà trong khi đó đương đại của chị Hải Anh rất là đẹp và cuốn người xem á, và làm trick nó khó và hiệu quả cực kỳ trong từng cái trick của Hải Anh và Đăng Quân luôn. Cách diễn, cái thần thái, cái hơi thở, cái động tác, cái duỗi tay duỗi chân của Đăng Quân đều làm mình nổi da gà với cái đoạn cười này. Mọi người nhìn thấy Đăng Quân bước lên, rung chân, lấy thuốc ra uống, rồi ảo giác, rồi quay về thực tế, rồi lại biết mình đang ảo giác. Nó nghĩa là nó rất là nhiều thứ ở bên trong đó mà bạn có thể trong vòng mấy phút mà bạn có thể làm được cái điều đó. Bọn anh không nói bọn anh là diễn viên chuyên nghiệp, nhưng mà bọn anh cũng đã từng là diễn viên, thì bọn anh nhìn thấy được ở Đăng Quân có tố chất của một diễn viên tầm Hollywood đó mọi người. Màn trình diễn của anh Hoàng Đại và màn trình diễn của Đăng Quân vì nó hay quá, nó cảm xúc quá, đâm ra mình quên luôn cả bài diễn của mình sau đấy. Và bây giờ xin được một lần nữa một tràng pháo tay nồng nhiệt cho hai biên đạo tuyệt vời của chúng ta, Hà Lộc và Hải Anh. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Thank you. Và bây giờ tôi đã có kết quả trong tay. Trong 79 phiếu bình chọn, chúng ta có 2 phiếu trắng. Và kết quả là 29/48. Chúc mừng Hoàng Đại team Trọng Hiếu. Cảm ơn Đăng Quân, chúc mừng em. Và team Trọng Hiếu được ghi thêm 1 điểm. Xin chúc mừng. Yeah. Phải thế chứ, phải thế chứ. Thật sự là Orange có nói với Hoàng Dũng ở trong hậu trường, đó là Orange rất muốn ke đầu ở trên sân khấu nhưng mà chờ mãi không có cơ hội.
Thế nên là có vẻ rất đáng tiếc đúng không em? Thôi nhé, lần sau nhé, năm sau. Em sợ là em thi em sẽ quán quân, cho nên là em không dám thi nữa. Em nhường cơ hội và spotlight cho dancer thực Các tuyển thủ năm sau coi chừng ạ. Còn cái thể loại của em nó chưa có được ra mắt, mang tên là múa đại. Mọi người đã có múa đương đại rồi chứ gì, bây giờ mình múa đại thôi. Mình đã vote khăn cho Hoàng Đại của team Trọng Hiếu, thì mình nghĩ đấy là một cái chủ đề mới mẻ đối với mình. Khán giả xem có thể tìm được thấy mình ở trong đó. Mình quăng khăn cho team Chipu. Tiết mục của Đăng Quân tròn vẹn với mình hơn. Động tác của các bạn ấy rất là clean, rất là sạch, biên độ rất là đẹp và sắc nét. Điều thứ hai là biểu cảm của Đăng Quân thật sự rất tốt. Kể cả khi mà nhạc đã tắt thì bạn ấy vẫn chưa thoát vai hoàn toàn. Thì đi đến vòng bán kết này rồi, với mình thì các bạn không thể chỉ show diễn kỹ năng nhảy. Mình mong muốn thấy được cái sự hóa thân của các bạn hơn. Mình vote cho team của anh Hoàng Đại. Thì bài anh ấy quá hoàn hảo luôn. Từ cái việc âm nhạc cho đến cách xử lý đạo cụ theo tiếng nhạc đấy. Mình ấn tượng những cái quả quay bắt nhạc, ném đồ vật mà xoay vào cái effect đấy. Và đặc biệt nữa là ngay từ phần mở đầu của anh Đại đã khiến cái cảm xúc của mình là dưng rồi. Giữa bài của Đăng Quân và bạn Hoàng Đại là nó xem. Có nghĩa là các bạn đều làm bài wow như nhau, đẹp như nhau, tốt như nhau. Nhưng mà tại vì mình nghĩ cái cảm giác Đăng Quân làm nó quá là trọn vẹn đi, nó đẹp quá đi, nó không có cái sự feel, cho nên là người ta sẽ cảm thấy nó không có được những cái nó bất ngờ và những cái khoảnh khắc khiến người ta phải ồ lên. Còn bạn bài của Đại á, thì nó nhìn nó sẽ có một cái gì đó nó thô hơn, nhưng mà nó thô thì nó sẽ dễ chạm và nó gần với khán giả hơn. Thực sự là cái cảm giác chiến thắng kiểu nó là một cái cảm giác rất là mạnh ở bên trong. Lúc đấy mình thực sự mình thấy khá là hạnh phúc, bởi vì thực ra đối với mình kiểu cả Đăng Quân và chị Hải Anh đều là hai cái người dancer và biên đạo mình đánh giá rất là cao ấy. Theo Hán đánh giá thì Quân là một nghệ sĩ. Nghệ sĩ là bởi vì Quân có rất là nhiều cái ưu điểm ở trong nhảy múa. Có những cái cảm giác của Quân mà Han nghĩ là không phải ai có thể bắt chước được, ngay cả hai anh. Và có những cái cảm giác Quân hơn Han rất là nhiều. Và hai anh ngay cả khi tập với Quân cũng có thể học hỏi được nhiều từ Quân. Và Quân cũng có thể truyền được một cái lửa ngược lại cho hai anh. Và hai anh rất là vui vì điều đó khi mà hai chị em tập trung với nhau. Chị nghĩ rằng sau hàng loạt những cú gục ngã rất là đau đớn của Đăng Quân như vậy, thì để nói rằng là Đăng Quân có phải thay đổi gì không, thì Chi khẳng định là Quân không cần phải thay đổi gì hết. Nhưng Quân cần phải điều chỉnh để có một cái phần trình diễn đọng lại nhiều cảm xúc hơn, trọn vẹn hơn, và có những cái điểm rơi để khán giả phải vỡ hòa. Thật sự tự hào về Quân, rất là tự hào. Và Han nghĩ qua cái lần này thì Han chắc chắn là Quân sẽ tiến xa rất là nhiều. Bởi vì không chỉ là một dancer nhảy giỏi với những cảm giác cực kỳ tốt, Quân có một cái sự trưởng thành ở một cái độ tuổi rất là nhỏ và có cái tư duy sáng tạo cũng cực kỳ tốt luôn. Và Han mong rằng Quân với cái tài năng này có thể tiến xa ra ngoài thế giới hơn. Thật sự là bọn anh cũng rất là tự hào, và mặc dù Đăng Quân phải team của bọn anh nhưng mà bọn anh cực kỳ tự hào. Và bọn anh mong rằng là thế giới sẽ biết được ở Việt Nam mình có một Đăng Quân như thế. Nếu như Chibu không đem Đăng Quân ra quốc tế thì bọn anh sẽ là người làm điều đó. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Và đây chính là giây phút quyết định. Tôi xin các captain đưa ra cái tên bước vào đêm chung kết của Street Dance Việt Nam. Ngay từ cái vòng top 200 thì mình đã có cái niềm tin là mình sẽ bước vào chung kết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở phần đấu Seven to Smoke. Không sao, thay đồ và lên sàn đấu thôi. Cứ như là mình vừa mới rớt vào một cái vòng rất là nguy hiểm, nó đang ở trong một cái vùng không an toàn. Mình chẳng hẳn ai nằm trong cái vòng đấy cả.